Khi nhìn con đảo từ trên cao, bạn sẽ nhận ra một điều. Đây không phải là một hòn đảo, mà là một quần thể gồm 16 đảo lớn nhỏ quây quần giữa biển khơi. Vì sao mỗi hòn đảo lại mang một cái tên khác nhau? Và đằng sau những cái tên ấy là điều gì? Hãy cùng Ho Chu Vi bay một vòng để khám phá toàn bộ quần đảo Côn Đảo từ góc nhìn vệ tinh. Ở trung tâm là đảo Côn Lôn, hay còn gọi là Côn Sơn, hòn đảo lớn nhất, nơi tập trung mọi hoạt động hành chính, dân cư và những di tích lịch sử đặc biệt nhất của toàn vùng. Ngay bên cạnh trung tâm, đó là một hòn đảo mang cái tên rất đặc biệt. Đảo Phong Ba còn được gọi là Côn Lôn nhỏ, nổi bật với đỉnh tình yêu cao khoảng 328 mét. Gồm hai đỉnh núi nằm cạnh nhau, một điểm cao mang nhiều ý nghĩa biểu tượng. Liệu cái tên này chỉ đơn giản là địa danh, hay còn gắn với những câu chuyện phía sau? Vì hình dáng hai ngọn núi tựa như đôi trai gái ôm nhau, gợi lên sự gắn bó, thủy chung và hạnh phúc lứa đôi. Đây là điểm đến lãng mạn, nơi nhiều cặp đôi cầu nguyện cho tình yêu bền lâu và thường chọn làm nơi ghi dấu kỷ niệm. Hòn Ba nằm trong phạm vi vườn quốc gia Côn Đảo, có thảm thực vật phong phú với nhiều loài cây gỗ quý, dây leo và thảm cỏ biển. Động vật hoang dã là nơi sinh sống của chim biển, rùa biển và một số loài thú nhỏ. Nước trong xanh, có rạn san hô đa dạng, thích hợp cho lặn ngắm san hô. Cảnh quan hoang sơ, ít bị tác động bởi con người, giữ được vẻ đẹp tự nhiên nguyên vẹn. Hòn Bảy Cạnh, hòn đảo lớn thứ hai của Côn Đảo. Từ vệ tinh có thể thấy rõ những cạnh góc khuất đặc trưng. Và chính hình dáng đó đã tạo nên tên gọi Bảy Cạnh. Không chỉ vậy, đây còn là nơi rùa biển tìm về sinh sản nhiều nhất. Điều gì khiến nơi này trở thành điểm hẹn của sự sống? Hòn Câu, một trong số ít hòn đảo có nguồn nước ngọt. Tên gọi gắn liền với những hang câu từng mọc tự nhiên. Nơi đây cũng từng mang dấu ấn lịch sử khi được sử dụng để giam giữ tù nhân. Nhưng điều đặc biệt nhất lại nằm dưới mặt nước. Hòn Trắc lớn và hòn Trắc nhỏ nằm gần khu vực mũi Cá Mập. Những khối đá nhô lên giữa biển tạo nên cảnh quan hoang sơ, ít dấu chân người. Vậy chính sự biệt lập này đã giữ lại điều gì cho tự nhiên? Hòn Tài lớn, nơi sở hữu hệ sinh thái san hô phong phú. Bên cạnh đó là hòn Tài nhỏ, còn được gọi là hòn Thỏ. Phải chăng cái tên Thỏ được đặt theo hình dáng nhìn từ xa? Theo truyền thuyết dân gian, người dân địa phương kể rằng tên Tài gắn với một nhân vật hoặc sự tích cổ xưa, thường liên quan đến những người đi biển được bà và ông Tài phù hộ. Theo đặc điểm tự nhiên, một số nhà nghiên cứu cho rằng tên Tài xuất phát từ hình dáng hoặc vị trí của đảo, giống như một tài sản quý giá của thiên nhiên, vì nơi đây có nguồn lợi hải sản phong phú. Khu vực này được quy hoạch thành phân khu bảo vệ nghiêm ngặt thuộc hợp phần bảo tồn biển của Vườn Quốc gia Côn Đảo. Cảnh quan hoang sơ, thích hợp cho hoạt động lặn ngắm san hô, khám phá thiên nhiên. Hòn Trọc, đúng như tên gọi,
ít cây cối bề mặt đá lộ thiên. Một vẻ đẹp đơn giản nhưng rất đặc trưng. Hòn bông lan, một cái tên rất gần gũi. Từ trên cao, hòn đảo có hình dáng giống như một chiếc bánh bông lan. Đôi khi, cách đặt tên của người xưa chỉ đơn giản là từ những gì họ nhìn thấy. Hòn tre lớn và hòn tre nhỏ. Tên gọi gắn liền với hệ thực vật đặc trưng. Những bụi tre mọc tự nhiên. Đặc biệt, hòn tre nhỏ còn có nhiều tre trắng hiếm gặp. Hòn trứng còn gọi là hòn đá bạc, nơi tập trung nhiều chim biển. Nhìn từ xa, đảo có hình tròn, trông giống như một quả trứng nổi giữa biển, nên được gọi là hòn trứng. Sinh thái biển phong phú, vùng biển quanh đảo có rạn san hô đa dạng, nhiều loài cá cảnh, hải sản quý hiếm. Vào mùa sinh sản, từng đàn chim biển bay về đảo để làm tổ trên các vách đá và bãi cát. Các loài thường gặp chim hải âu, chim nhạn biển, chim mòng biển. Đây là một trong những khu vực hiếm hoi ở Côn Đảo, có mật độ chim biển tập trung cao, tạo nên cảnh tượng rất sống động. Không có nhiều tác động của con người, nên hòn trứng giữ được vẻ đẹp nguyên thủy và hoang sơ tuyệt đối. Hòn vung nằm cạnh hòn ba, ít được nhắc đến nhưng lại là một phần không thể thiếu trong tổng thể quần đảo. Xa hơn về phía tây nam là hòn anh và hòn em, hay còn gọi là hòn trứng lớn và hòn trứng nhỏ. Hai hòn đảo nhỏ nằm tách biệt khỏi cụm chính. Cái tên anh, em gợi lên sự gắn kết dù ở xa nhau. Phải chăng đây không chỉ là địa danh mà còn là cách con người gửi gắm ý nghĩa vào thiên nhiên? Từ góc nhìn vệ tinh, 16 hòn đảo của Côn Đảo hiện lên như một hệ thống liên kết chặt chẽ. Mỗi hòn đảo, một hình dáng, một cái tên, một câu chuyện. Tất cả cùng tạo nên một trong những quần đảo có đa dạng sinh học và giá trị tự nhiên đặc biệt nhất Việt Nam. Nếu mỗi hòn đảo đều mang một ý nghĩa riêng, bạn ấn tượng nhất với cái tên nào? Còn bây giờ thì Huduvi xin chào tạm biệt để quay về vũ trụ bao la, chuẩn bị cho chuyến bay tiếp theo đấy ạ.